昼中リズムの中草の中森の中土の中雲の中のこのスカートの中なかなかなかなかなかなかなかなか大変だけど必ず受け取ったぜポケモンゲットだぜイエイエイエイエイエイエイエイエイ。Chào các bạn, tôi tên là Võ Thanh Hải Emon, tôi là Pokemon Nóc Lá. Tôi rất thích ăn cá hát có cái xả lá. Hôm nay trời mát, chúng ta hãy cùng ca hát nào. Nói chung tôi là một chú gấu và FA thân. Nên các bạn nào chú gấu thì hãy nhìn thử tôi. Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Hoàng Vũ Thị An Emon. Mình là loài Pokemon Gipago, là một loài rồng nhỏ, hơi hơi giống con thỏ, nhưng con thích ăn cỏ. Tuy nhỏ nhưng có vẻ kỳ lạ. Để đề phòng thế giới bị phá hoại. Để bên đây là con vật chết đó. Chúng tôi là Vegano. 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 Vegano.